Người ơi mở cánh cửa lòng, để cho trời đất mênh mông hiện vào. Mỗi bình minh đến ngọt ngào, an lành trên mỗi tế bào thân tâm. Ai ơi tỉnh thức lặng thầm, phút giây hơn cả nghìn năm mê mờ. Nhìn đời ánh mắt trẻ thơ, lòng không biên giới chạm bờ yêu thương. Hay chăng đời đó hạt sương, được hoa chi cũng vô thường cuốn trôi. Buông đi một lúc riêng ngồi, ngắm vầng hồng rạng bên trời hảo nhiên. Trăm năm rộn rã ưu phiền, biết chăng hạnh phúc bình yên tại lòng. Ai về gặn đục hơi trong, sẽ nghe từ ái bên lòng nở hoa. Sẽ thương yêu cõi ta bà, vòng tay ôm trọn hằng xa hữu tình. Vì rằng muôn vạn hàm linh, chung cùng bản thể giống mình khác đi. Khi hồn mê muội vỡ đi, nghìn năm giọt nước trở về đại dương. Ai hay giữa chốn vô thường, một cành sen nở miên trường thảnh thơi. Dừng chân xuôi ngược giữa đời, lặng nghe tâm lượng đất trời chẳng hai. Khi đời một đóa tâm khai, càng khôn là giấc mộng dài chẳng qua. Ân cần chấp lại tay hoa, ca cùng sinh tử bài ca chấn thường.